Tôi tên là Nguyễn Phạm Hoài Nhân. Công việc hiện nay là hòa âm phối khí cho ca sĩ. Công việc hòa âm ban đầu người ca sĩ điện thoại cho mình, xong rồi mình đưa bản hợp đồng nhạc phối cho người ta. Nếu chấp thuận giá thì mình làm, nếu như người lạ thì có thể mình lấy tiền trước phân nửa, còn nếu như người quen thì có thể mình làm sau. Còn tiền thì ở đây giao dịch qua ngân hàng chứ không có gặp trực tiếp. Bài làm xong mình gửi qua mạng cho người ta. Trung tâm Sao Mai xin giới thiệu một nhạc công khiếm thị đã tham gia khóa học làm nhạc trên máy tính của trung tâm và đang rất thành công với công việc hòa âm phối khí. Làm nhạc thì nó cũng nhiều hướng. Nếu như người ta đặt mình giá cao thì mình có thể làm thêm nhạc cụ thiệt vô, chẳng hạn như guitar gỗ, hay là những bài nhạc dân ca trữ tình thì đàn bầu hay đàn tranh. Nếu cái nào mình không biết thì mình liên hệ với những người chuyên nghiệp về bên nhạc cụ đó mình làm thì cái giá nó cao. Còn nếu như bình thường những cái giá mà không có nhạc cụ thiệt thì làm chủ yếu bằng máy tính. Làm bằng Sona thì hiện nay tôi có một hợp tiếng để bổ sung thêm cho công việc làm nhạc, ít có xài bộ tiếng ảo hơn. Tất cả những đồ đạc ở trong phòng này thì do tôi tự chọn và tự ráp. Những cái đồ này thì cũng từ từ mới có thôi, chứ không phải là mua một lượt hết nguyên những đồ này. Thì từ từ mình làm, mình có vốn dần dần thì mình mua từ từ nó mới đủ. Trước đây tôi có đi đàn show ở các tụ điểm, show đám cưới, cả show nhạc lễ luôn. Nhưng mà sau này thì công việc hòa âm thì thích hơn. Với lại cái công việc mình làm show nó đi nhiều chỗ, nhiều nơi mà không có phương tiện để đi. Ví dụ những người thấy đường người ta tự chạy xe được, còn mình thì mình đi đâu cũng phải có xe. Thậm chí là những chỗ xe xa xôi quá thì phải đi xe 4 bánh thì nó tốn phí quá. Với lại nhiều khi mưa gió, những mùa mưa rồi đi cực dữ lắm. Sau này thì thích cái công việc hòa âm hơn, ở nhà làm, với lại mình không có tiếp xúc với những người khác thì nó sẽ thoải mái hơn là tiếp xúc với nhiều thành phần. Thì trong đó lúc mình đi show thì cũng có một số nơi, một số người ta không có chấp nhận người khiếm thị. Khi mà người ta thấy vẻ bề ngoài thì có vẻ như người ta không đồng ý. Có những người thì người ta cũng rất nhiệt tình, người ta thương thì người ta tạo điều kiện cho mình làm. Nhưng mà bên cạnh đó thì cũng có một số người ta không đồng ý người khiếm thị để làm việc cho người ta. Thì còn nếu như làm nhạc bên đây thì người ta cần quan trọng là chất lượng của cái bài nhạc nó như thế nào. Mình không có xuất hiện trước mắt người ta, cho nên là cái công việc này thì thấy nó ổn định hơn nhiều. Từ lúc mà tôi còn 8 tuổi tôi đã rất là thích công việc hòa âm này rồi. Cũng ao ước lâu lắm, mơ ước lâu lắm. Rồi sau này nghe tin là trung tâm Sao Mai có mở lớp dạy Sona thì tôi có đăng ký. Lúc đó tôi còn ở dưới tỉnh nhưng cũng chịu khó lên học cả 2 khóa luôn. Rồi sau này thì đã có nền móng rồi thì sau này tự lên mạng tìm tòi thêm tài liệu. Trên mạng người ta chỉ nhiều khi nó không có phù hợp với người khiếm thị lắm. Nhiều khi hình ảnh mà mình không thấy, cho nên bắt buộc là mình phải tự mình tìm hiểu, tự mình bỏ thời gian ra để mà mình tìm tòi những cái mà khó khăn hơn nữa, khó khăn hơn những cái mình học. Riêng cá nhân tôi thì đối với người khiếm thị thì công nghệ nhất là máy tính, cái đó là điện thoại thông minh, thì thật sự là nó giúp ích rất là nhiều cho người khiếm thị. Công việc hiện nay của tôi là làm hòa âm phối khí thì không thể nào thiếu máy tính được. Người khiếm thị thì công việc hòa âm lúc ban đầu thì chắc chắn là sẽ gặp nhiều khó khăn. Có những cái hình ảnh mình không nhìn thấy được, chẳng hạn như sóng âm. Đối với người khiếm thị thì mình không thấy, cho nên cái mà quan trọng nhất
là mình phải luyện đôi tai, mình phải nghe cho chuẩn xác, chứ mình không thấy để mình chỉnh những cái sóng âm đó. Có khi mình phải vẽ một đồ họa sóng âm, còn mình thì mình phải nghe từng đoạn, mà thậm chí có những lúc mà mình phải mix từng nốt một. Mix giọng hát cũng vậy. Trước đây thì tôi cũng có thu hát cho bạn bè, thì cũng có đăng lên mạng một số bài. Ca sĩ khách hàng của tôi người ta cũng hỏi thăm, người ta cũng muốn hỏi có mở phòng thu hay không, sao không mở phòng thu. Thật sự thì tôi cũng có dự định đó, nhưng mà hiện nay thì kinh phí chưa có đủ để làm. Đồ đạc thì cũng có thể đủ để thu rồi, nhưng mà nếu như mình ra một cái phòng thu chuyên nghiệp thì đồ của mình phải tốt. Với lại cái quan trọng nhất là nội thất chưa có đủ điều kiện để lên một phòng thu. Cho nên là nếu sau này khi nào mà có đủ kinh phí thì chắc chắn tôi sẽ mở một phòng thu để làm. Thì công việc làm phòng thu cũng có một cái niềm vui riêng của thu âm. Mình thu âm thì mình không phải suy nghĩ gì hết, không phải động não suy nghĩ, mình không phải sáng tác nhạc để mình làm. Còn hòa âm thì nó mệt hơn, nhưng mà nó cao giá hơn, thì cái nào nó cũng có cái giá của nó.